Thơ tặng bác Nguyễn Phú Trọng. Hà Nội hôm ấy mưa bay, tựa như tổ quốc chia tay người hùng. Một đời vì nước vì dân, một đời đau đáu quên thân nặng thầm. Thế gian ai sẽ thay người, lò kia ai đốt củi tươi ai đào. Bầu trời vắng một vì sao, chỉ mong là giấc chiêm bao trên đời. Buồn đau chẳng nói lên đời, người đi để lại một trời nhớ thương. Giữa nắng hè oi ả, mưa xối xả tuôn rơi, mưa tiến bác về trời, trăm triệu người thương nhớ. Mưa lần này lạ quá, cả tuần chẳng chịu ngơi, dường như trời cũng biết bác đã theo cụ Hùng.